Chào các bạn, hôm nay Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn một chiếc Santa Fe máy dầu. Nhưng câu chuyện của Khanh với các bạn là thử xem cái chiếc xe Santa Fe máy dầu có êm, có bị hôi dầu và có bị mùi, bị rung giống như những cái quan điểm về máy dầu là ồn, hôi, rung xe như các bạn đã suy nghĩ chưa? Thì đối với Santa Fe thì mọi người đều nhắc đến là cái điểm mạnh của Hyundai là máy dầu. Điểm mạnh của Hyundai là máy dầu. Thì mong rằng qua video clip này Khanh sẽ mang đến những cái trải nghiệm mới nhất cho quý vị và các bạn về cái chiếc máy dầu này nha. Thì máy dầu của Santa Fe từ cả 3 phiên bản đều sử dụng là một máy 2.2 lít và công suất là 200 mã lực, hộp số tự động 8 cấp. Các bạn nhớ nha. Thì có phiên bản 1 cầu, có phiên bản 2 cầu. Thì Khanh xin phép là đọc về giá cho các bạn được rõ về giá xe. Về giá xe của phiên bản 1 cầu thì giá của nó là 1 tỷ 055 triệu. Còn để các bạn lăn bánh giảm phí và thuế, sau khi giảm phí và thuế trước bạ 50% thì các bạn tổng tiền của các bạn lăn bánh là 1 tỷ 111 triệu. Còn nếu mà các bạn mua vay qua ngân hàng thì các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh là 287 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại sẽ được trả giảm dần theo dư nợ còn lại với số tiền là 15 triệu 700. Còn nếu mà các bạn lấy xe 2 cầu phiên bản giữa thì nó sẽ là giá xe nó là 1 tỷ 195 triệu. Còn để lăn bánh được phí và thuế sau khi giảm thuế trước bạ, biển số ở tỉnh thì nó là 1 tỷ 258 triệu. Còn để các bạn đem được chiếc xe này về qua mua trả góp thì các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh là 324 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại các bạn sẽ được trả góp, tiền lãi và tiền gốc giảm dần theo dư nợ còn lại là 17 triệu 700 ngàn. Còn đối với phiên bản cao nhất là giá đứng kế bên Khanh đây là phiên bản cao nhất là 2 cầu và đủ trang bị nhất thì giá của nó là 1 tỷ 245. Còn để lăn bánh đủ phí và thuế sau khi giảm thuế trước bạ nó là 1 tỷ 30 triệu. Còn để các bạn mua trả góp qua ngân hàng các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh là 337 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại thì các bạn sẽ được trả góp, tiền gốc, tiền lãi giảm dần theo dư nợ còn lại là 18 triệu 500 ngàn, trả giảm dần theo dư nợ còn lại. Còn đối với phiên bản cao nhất này thì nó sẽ có những cái chức năng Khanh ví dụ giống như là cảnh báo điểm mù, cảnh báo cắt ngang, có nhớ 2 vị trí ghế. Đây có nhớ 2 vị trí ghế. Thì đối với phiên bản đặc biệt, phiên bản giữa thì nó không có, đây là nhớ 2 vị trí ghế nè. Ghế da, có thông hơi, có sấy ghế, có sấy vô lăng. Rồi đây là cái phần cốp sau thì nó là cốp điện các bạn nha. Thì ngoài ra Santa Fe còn những cái chức năng về hệ thống an toàn giống như khởi hành ngang dốc, cân bằng điện tử vân vân thì nó có đầy đủ. Thì Khanh cũng muốn chia sẻ với các bạn là một cái vấn đề là xe sẽ có thêm cái nhắc cho các bạn biết là quên người ngồi trên xe, hoặc là quên trẻ, hoặc là quên đồ trên xe. Các bạn sẽ bị nhắc khi các bạn bỏ quên người ngồi trên xe để tránh những trường hợp gọi là đáng tiếc trong năm 2019 mà chúng ta đã từng gặp. Rồi bây giờ Khanh sẽ mở cái nắp capo xem coi là cái máy dầu này nó có êm hay không và nó có bị rung nhiều hay không. Chúng ta thử rất là đơn giản, các bạn bỏ cái chai đối với nắp capo của Santa Fe thì nó có cái đội thủy lực, thành ra các bạn chỉ cần lẫy cái cần lẫy là nó sẽ trượt lên. Đây Khanh sẽ thử cho các bạn là khi mà máy dầu có một cái đặc tính đó là nó nổ nó sẽ nghe tạch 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 tạch. Nhưng mà đối với Santa Fe thế hệ mới này thì cái phần cách âm ở phía trong rất là êm, dùng từ rất là êm và không bị mùi. Thì để cảm nhận được cái lời nói của Khanh thì mời các bạn ghé đại lý và mình ngồi thử, lái thử chiếc xe Santa Fe máy dầu để cảm nhận nha. Chứ còn cái việc mà êm như mà Khanh nói hoặc là mùi giống như Khanh nói là không bị thì nói nhiều khi nó không có bằng chứng. Rồi bây giờ Khanh sẽ bỏ chai nước lên cái máy để xem thử coi cái độ rung nó như thế nào nha. Đây các bạn nhìn thấy chai nước không ạ? Đây là cái máy dầu nó đang hoạt động đó nha. Thì cái chai nước của các bạn, cái độ rung đó Khanh có thể nói với các bạn là nó chỉ rung hơn cái máy xăng chút xíu thôi. Các bạn thấy không ạ? Thì những cái công nghệ trang bị trên chiếc máy dầu này rất là tiên tiến. Hộp số 8 cấp nè, công suất 200 mã lực nè, cái độ ồn rất là thấp. Và khi mà các bạn chạy thì hộp số 8 cấp này nó sẽ tiết kiệm nhiên liệu hơn rất là nhiều.
tiết kiệm nhiên liệu hơn rất là nhiều luôn các bạn. So với thế hệ cũ cùng một dung tích là 2.2 lít thì công suất nó sẽ tăng lên. Một sự thay đổi gần như là lột xác trên những cái công nghệ máy dầu của Hyundai Santa Fe. Còn về những cái trải nghiệm thì Khanh xin phép mời quý khách hàng ghé ngay đại lý của mình, đại lý chủ Khanh, để mình cảm nhận và mình sờ thử coi cái máy dầu này đúng như lời Khanh nói hay không. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Mong rằng video này sẽ hữu ích và các bạn quyết định chọn máy dầu hay máy xăng là do quyết định của mình. Còn về những anh chị mà chia sẻ rằng cái máy dầu giá 1 tỷ 245 triệu cho phiên bản cao nhất, máy xăng là 1 tỷ 185 thì nó lệch nhau khoảng 60 triệu. Thì 60 triệu này các bạn chạy tới 3 năm là một bài toán, là 60 triệu các bạn chạy tới 3 năm các bạn mới gọi là lấy lại vốn. Thì Khanh xin phép nhấn mạnh rằng cái máy dầu á, các bạn mua mắc tiền thì đến khi các bạn đổi chiếc xe, giá trị của chiếc xe nó vẫn nằm đó, chứ nó cũng không mất đi so với cái máy xăng. Nó vẫn nằm đó, tại vì nó mua cao hơn máy xăng thì đến khi các bạn đổi xe thì nó cũng cao hơn các bạn nha, chứ không bị mất giá trị đâu. Và trên thị trường xe cũ thì cái máy dầu nó được giá hơn máy xăng, có nghĩa là các bạn chạy một thời gian cái độ mất giá của máy dầu nó sẽ thấp hơn cái máy xăng. Các bạn không tin lời của Khanh thì có thể check trên mạng những cái xe mà sử dụng động cơ dầu và động cơ xăng, nó sẽ có một cái khoảng cách lệch nhau rất là nhiều, cùng một đời, cùng một năm, cùng một kiểu xe. Thì mong rằng những cái chia sẻ của Khanh sẽ giúp cho quý khách hàng lựa chọn một cái chiếc xe Santa Fe mà chọn máy dầu hay máy xăng đúng theo nhu cầu của mình. Nhưng những anh chị mà đi ít thì cái máy dầu máy xăng nó cũng chả lệch nhau về tiêu hao nhiên liệu đâu, thì chúng ta thích máy nào thôi chúng ta chọn thôi. Còn độ êm thì cả hai xe nó đều êm như nhau nha, chứ không phải là cái máy dầu nó ồn hơn và nó rung hơn cái máy xăng đâu. Cảm ơn các bạn quan tâm theo dõi video. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích video, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin chào và xin hẹn gặp lại.